Hello. Okay. Good afternoon. Con chào cô. Yes. Okay. How are you today? I'm fine, thank you. And you? I'm great. What's the weather like in Ho Chi Minh City? Hmm? What's the weather like? It's hot or cold? Hot or cold? Con không thấy nóng, con cũng không thấy lạnh. Ah, okay. It's cozy. It's Cozy. cozy, đúng không? Trời mà nó bình thường như vậy mình gọi là cozy. Okay. Okay, are you sleepy? Nào, No. Okay, did you sleep? Con ngủ trước đó chưa? Con ngủ chưa? ngủ chưa? Con không, con ít khi nào ngủ trưa. Trời ơi, không ngủ chưa? Trời ơi. Rồi, okay. Hôm nay mình sẽ làm tiếp bài hôm bữa nha. Dạ. Let me see. Okay, bây giờ mình sẽ luyện đọc. Okay, mình sẽ luyện đọc bài này. Rồi, có thấy màn hình chưa? Dạ thấy rồi. Rồi, con đọc cho cô bài này nha. Tony, Tony. Cô chỉ nha. Mình đã sẽ đi từng câu một. Chữ này mình có chữ sờ đúng không? Thì con đọc cho cô Tony's morning. Tony, Morning. Tony. Yes. Tiếp nào. It's the morning It's a morning and Tony is in his bedroom. and Tony is in his bedroom. He opens his eyes. He opens his eyes. Okay, opens. Open. Yes. And looks at the clock. And look at a clock. And he jumps out of the bed. And he jumps out of bed. Yeah, jumps out of the bed. Jumps out on the bed. He goes to the bathroom. He goes to the bedroom. Yeah. He washes his feet. He brushes his teeth. And he washes his face. And he washes his face. And he washes his hands. And he washes his head. Washes. Washes. He finds his school clothes. He finds His school clothes. clothes. Yeah. He puts on his shirt. And he put on the seat. Yeah, again put. Foot. Put, not foot. Put. Foot. Put Yeah, on his shirt. on his shirt. Yes, he puts on his trouser. He put on his trouser. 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 Very good. And he puts on his shoes. And he puts On on his shoes. shoes. Ok, vậy put on là gì biết không? Là mặc vào. Chính xác, put on là mặc vào, đúng không? Tiếp nào. Tony goes to the living room. Tony go to the living room. Yeah.
He plays with his new robot. He plays with his robot. He plays with his baby brother. He plays with his robot. He plays with his baby brother. He plays with his baby brother. Yes, and he plays with his cat. And he plays with his cat. With his cat. Tony's cat's name is Socks. Tony is cat named Sock. He goes to the kitchen. And House is the kitchen. Goes to the kitchen. Go to a kitchen. And has his breakfast. And have a breakfast. Has his breakfast. Have its breakfast. He drinks some orange juice. He drinks some orange juice. He eats some bread. He eats some bread. Tony drinks some milk. Tony drinks some milk. He goes to the hall. He told the school. He goes to the hall. Go home. Dạ, Go. hall là gì không biết không? Yeah. Yeah. Áo. No, go to the hall là đi đâu? Đi ra hành lang. Được chưa? Cái hall là cái hành lang. Làm gì đây? Finds his school bag là gì? Đi qua kia. Con kia con phá thì con kia. He Goes finds his school bag. go by his school bag. School bag. School bag. He puts an apple in his school bag. He is put an apple in school bag. He finds his game He finds his game and put that in his bag. and put that in his bag. His His yeah. Tony puts his pencils in his bag too. Tony put his pencil in his bag too. Tony say goodbye Sorry. Tony say goodbye to his his mom and dad. yeah. He opens the door, He opens a door, runs to Run. the bus, run to the bus, sits next to his friend. sit next to Ivan, His friend his friend, and Ben goes to the school. and then go to school. Very good. And Ben goes to school. Rồi, ok. Đó là cái bài này rồi. Cái đó là cái phần mà hôm trước mình chưa có làm xong. Được chưa? Bây giờ mình sẽ thoát ra và mình sẽ học bài mới. Mình học Unit 41. Mình học Trends, Boats and Plants. Okay, trends, boats and plants. Okay, before we learn, I would like to do something new. Hôm nay mình sẽ ôn tập về transport, tức là những cái phương tiện giao thông. Được chưa? Xem thử con nhớ những gì nha. Okay, let's go. Unit 41. Can you read 41? Drive, Friends, train, boat, and
good. Plants. Em con đang chơi với ai vậy? Chơi với em họ. Rồi, ok. Rồi, vocabulary. Number 1, do you know where is it? It's At the beach. Ok, ở biển. Được chưa? Bây giờ con thuộc cho cô những cái cụm này nha. Bởi vì đây là những cái giới từ. Thứ nhất là at. Beach thì sẽ đi với chữ at. Chữ car thì mình sẽ đi với chữ in. Và bus mình sẽ đi với chữ gì? Đúng rồi. Bây giờ mình đọc theo cô nha. At the beach. at the beach. In the car. In a car. On the bus. On the bus. At the beach có nghĩa là gì? Là ở trên bãi biển. Đúng rồi, ở trên bãi biển mình nhìn hình là mình biết đúng không? In the car là gì? Ở trên xe. Đúng rồi, ở trên xe. Và on the bus. Ở trên xe buýt. Chính xác. Ok, đọc lại cô. At the beach. At the beach. In the car. In a car. On the bus. On the bus. Next. Okay, now you will answer the question. Oh. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Rồi, bây giờ con đọc cho cô nào. What is it? Lorry. It's a lorry. Next, what is it? Cat. A car. What is it? Harry. Helicopter. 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 Yes, helicopter. Đọc lại lần nữa cho nhớ nào. Helicopter. Helicopter. What is it? Cow. Boat. Cow. Đúng không? Boat. Next. Trunk. Truck. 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 Next. Bike. Motorbike. Plane. Bus. Very good. By motorbike, plank, and bus. Sao mà nó cứ nhảy vậy ta? Rồi, ok. Do you know what is it? It's a wheel. Đọc cho cô nào. Wheel. Wheel. Okay. Now you will answer. How many wheels does a transport have? Next. Okay. How many wheels has? Sao mà nó cứ hiện ra vậy ta? Nó bị làm sao vậy? Rồi. How many wheels has a lorry? Three. There are three. Có thấy cái xe nào có 3 bánh không? There are six. Đúng không? Bây giờ mình chỉ nhìn một mặt thôi là mình thấy 3, nhưng mà còn ba cái phía bên kia nữa thì sẽ là six. Okay, how many wheels has a helicopter? No wheel. Okay, how many wheels has a bike? 2. How many wheels have a car? 4. How many wheels have a boat? Have a boat. A boat. Now. 0. Okay, 0. Next. Rồi, cái này nó cứ hiện ra. Có chuyện vậy đó.
Rồi, bây giờ mình sẽ nhìn vào đây và mình trả lời ha. Yeah. Top. Nó có hiện hết cái slide này làm bị lỗi à. Rồi, bây giờ mình sẽ đọc câu hỏi, nhìn vào bức tranh và trả lời cho cô nha. Đối với những câu hỏi how many, đúng không? Mình nhìn nè. Đối với những câu hỏi này là câu hỏi gì? How many, đúng không? Thì mình sẽ điền gì vào đây? Điền số. Đúng rồi, number. Thì con phải điền cho cô một số, nhớ nha. Khi đi thi mình sẽ điền số. Rồi, câu tiếp theo câu hỏi where. Where thì câu hỏi về gì nhỉ? Ở đâu? Đúng rồi, câu hỏi về ở đâu thì mình sẽ điền ở biển, ở khu rừng hoặc là ở sông, ở núi gì đó. Rồi, what is, what là cái gì thì mình sẽ điền một cái đồ vật gì đó vào đây, được chưa? Rồi, làm cho cô từ câu số 1 đến câu số 3 trước nào. How many bike can you see? Birds chứ sao lại là bike, đúng không? Compass. Con không biết compass. Không biết con bớt. Con biết nhưng mà đâu ta? Tree. Tree. Where can Không, you see tree? không. Cái này con không biết là bus hay This là picture, this picture. À, đây đây, this picture. ô cô ba con đúng không ta? Học chu. Nào, chui. Chu hay chui ta? Trên cái khó. Two. I think yes, đúng rồi, cái con vẽ màu vàng đó là two nha. Nó cứ hiện miết, bực ghê. Rồi, tiếp câu số 2. Where are the children now? Here, this picture. Ít sao? Freezer. At the, Other. Ở đâu cô? đây, this picture. Yeah. But this party. Cream ink. At, where? À, cô xin lỗi, bước này nè. Where are the children now? Is at the at a car. Là gì? At the, At bà viện hay gì ta? đầu bài cô dạy rồi. At the beach. At a beach. Chưa, đọc lại cô, at the beach. At a beach. Okay, number 3. What is the woman driving? Mẹ mua nước mắc te mà má Tuyền nói là hết rồi nên mẹ lấy này good mượt. Sorry, con đã làm hỏng cái bài chưa?
Okay. Hello. Okay, what is a woman driving? This picture. Mở mic cho con cô không nghe. Say hello. Hello. What is a woman driving? Number 3. Trả lời câu số 3 thế nào? Nhà con ồn quá hả? Câu số 3 nha. Say goodbye. Say goodbye. Nhưng mà con nhìn cho cô câu hỏi, con đọc cho cô câu hỏi xem nào. Câu số 3 đọc lại câu hỏi cho cô xem nào. Đọc cho cô câu hỏi. Dịch cho cô câu hỏi xem nào. Khi bạn một cô gái đang làm gì? Driving là gì? No, đang mặc gì? Driving. Sao lại đang mặc gì? Không, đang cầm gì hả? Không. Con nhìn vào bức tranh cho cô. Đang lái cái gì? Chị kia, drive này mình học rồi nha. Đang lái cái gì? Lái xe. Ok, vậy đáp án của con là gì? Drive a car. Chính xác. Drive a car, nhớ chưa? Drive nó luôn đi với chữ a car. Rồi, câu số 4. Đọc cho cô nào. What is the boy packing? What is the boy panting? It's đang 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 vẽ. Là sơn, panting là sơn ha. Thôi thì lại thở. Đang sơn. Sơn cái gì? Sơn ở pole. Chính xác. Number 5, đọc câu số 5 cho cô. What the girl doing is swimming. Đúng rồi, swimming. Rồi, viết swimming cho cô xem nào, biết được không? Oh no. Sao rồi đó? Oh no. Viết cẩn thận nha. Viết đúng chưa? Viết sai rồi, sửa lại cho cô nào. Viết lại cô chữ swimming nào.
Vẫn sai. Viết lại câu chữ swimming nào, vẫn sai. Viết sai rồi con. Viết lại nào. Để từ Cô chờ con nãy giờ. Dạ đúng chưa cô? Đúng rồi, tiếp nào. Chữ gì nữa? Ok. Thiếu một Để chữ con M viết lại. rồi. Đây. Cô viết lại lần cuối nha. Swimming. Nhớ cho cô có 2 chữ M. Được chưa? Dạ. Rồi. Tiếp nào. Giờ mẹ chiếu nha. Giờ mẹ hỏi còn đi về cái nền trên 2 cũ. Rồi. Dạ. West. Okay, now I will ask you the question. Where's the boat? Where's the boat? Hồi nãy mình đầu bài mình có những từ gì nhỉ? At the At the hole. at the boat In đâu? At the beach. At the bridge. Again, at the beach. In a cat. In the gì? In the bus. In the bus. In No, the in the cat. in the cat. In the con mèo. In a car. Yes, in the car. On the bus. chính xác, on the bus. Được chưa? Bây giờ con trả lời cho cô. Where's the boat? Where's the boat? Circle on Where the the boat? Nó đang ở đâu đây? nó đang ở trên bãi biển. Đúng rồi, thì trả lời. In at the boat. At the beach. At the bridge. Again, at the beach. At the bridge. One more time, at the beach. At the beach. One more time, at the beach. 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 Nhớ chưa? Yeah. Chưa đúng không? Where the motorbike? Yeah. Where the motorbike? With the motorbike. The motorbike on the On the road. on the road. Yes, on the road nha.
On the road có nghĩa là gì? Là trên đường. Chính xác, on the road. Đọc lại cô, on the road. On the road. Chờ con chút con ghi lại cho để con nhớ. Cô chỉ nãy giờ vẫn quen. Dạo này có chịu học viết à? Mình đang học viết là mình đang học viết từng bài, ví dụ từng unit mình học thuộc hết ấy, là sau mình ôn lại nhanh lắm nha. Rồi cô. Rồi, ok. Where the lorry? Where the lorry? The lorry on the road. On the road. On the road. Chính xác. Where is the woman? The woman. The woman in the car. In the car. In the car. Đọc lại. In the car. In the car. Đúng không? Chữ car mình đọc cẩn thận, không phải là cat nha. Rồi, con nhớ cho cô, chữ beach nó luôn đi với chữ at, thì mình luôn có cụm là at the beach. Thứ hai là luôn có cụm là in the car, ở trong cái xe. Và ở trong xe buýt mình sẽ nói là On the bus. ở trên đường mình sẽ nói là On the road. chính xác, đúng chưa? Yeah. Nhớ cho cô đó. Tí nữa quay lại hỏi không nhớ nữa chắc cô chịu luôn á. Rồi, bây giờ mình sẽ làm bài nghe nha. Trước khi nghe thì trả lời cho cô nào. Câu số 1, which boy is Bill? Ok, có thể đoán thì ở đây là ở đâu nào? Đang ở tàu lửa. Nào, mình tàu lửa con thấy cái gì đây? Đang ở máy bay ạ. Đúng rồi, thì con sẽ nghe được một là chữ gì nào? Plane. Plane hoặc là airport. Được chưa? B. B. Đang ở on the motorbike. Motorbike. C. On the boat. On the boat. Được chưa? Rồi, number 2, what sport is Sam playing? A. Sports. C. Đang chơi đánh cầu. Yeah, English. English. Đánh cầu. Play. Play. Practice. Bat. Play. Badminton. Badminton. Ta chơi cầu gì? Đánh cầu gì? Cái cầu này giống cầu lông quá ta. Đúng rồi, đánh cầu lông. Đọc lại cho cô. Play badminton. Play badminton. One more time. Play badminton. Play badminton. One more time. Play badminton. Play badminton. Okay, B. Hockey. Hockey. Again, hockey. Hockey. C. C. Is for. Con không biết người này đang làm gì cô. Môn thể thao gì? What sport is it? Giống đá bóng nhưng mà không phải là đá bóng cô. Cái trò gì mà quả bóng màu cam? Badminton. No. Badminton? Do we have a ball in a badminton? No. Practice ball. Yes,
basketball. Okay, let's listen number 1 and number 2. 41 Nghe C. không? Có nghe không? Trains, boats, and planes. Look at the pictures. Listen and look. There is one example. What is Pat wearing today? Câu ví dụ nha. Is Pat wearing her blue dress this morning? No, she's wearing a skirt today. And is she wearing a jacket? No, she isn't. Can you see the tick? Now you listen and tick the box. 1. Which boy is Bill? Is that Bill, the boy on that boat? No, Mum. Look, Bill's sitting on his dad's motorbike. Oh, yes. And where's Bill's dad then? He's on a plane. Câu số 1 nào. Trả đáp án cho cô. Nè, ok, chính xác. Very good. Câu số 2 nha. 2. Which sport is Sam playing? Which sport is Sam doing now? Is he playing basketball? No, he's playing badminton. Does he like playing hockey? No, he doesn't play that sport. 3. Giỏi. Rồi, câu số 3. What is Tom doing? Put the A nào. Hả con? Mở mic lên trả lời cho cô. Mình. Câu số 3. Mở mic. Sing a song. Tom sing a song. Ba bức tranh đều là sing a song, nhưng mà bức tranh thứ nhất thì là đang play in the. Mấy cái đèn này con không biết tên gì hết cô. Rồi, không biết đàn tên gì. Play in, A là play in the piano. Là đàn gì đấy? Đèn. Đàn dương cầm, đúng không? Hay còn gọi là piano. Rồi, câu B là chơi đàn gì đây? Play in a guitar. Play the guitar. Ok. C. sing a song. Yes. Ok, bây giờ mình nghe nha. What is Tom doing? What are Tom and his friends doing? Are they playing their guitars? Not today. They're singing. Is Tom's teacher playing her piano too? No, she isn't. 4. Hả? Đáp án gì vậy? Where is Mum? Lại nha. Cô không hiểu là nó đang nói cô gì luôn cô. Đây đầu tiên á, là play in the piano. Được chưa? Thứ hai là play in the guitar. Thứ ba là singing. Bây giờ mình nghe lại ha. Teacher playing her piano too? No. What's doing? Are they playing their guitars? Not today. They're singing. Is Tom's teacher playing her piano too? No, she isn't. Người ta bảo là Tom đang làm gì, đúng không? Thì Tom bảo là hôm nay Tom làm gì? Tom singing. Còn người ta hỏi là hôm nay là Tom teachers có đánh đàn piano không? Thì người ta bảo là không, nên đáp án sẽ là Singing không thôi. yes. Câu số 4. Where is the mum? A. Nấu ăn. Where? Đang ở kitchen. Yes. B. Sleeping on the bedroom. Bedroom. Ok. C. Bedroom. Đang
Yeah. Wow, in the garden. Garden. Là gì vậy cô? Garden là cái vườn này, con thấy có ở đâu mà có cây có hoa? Thế Ở công viên. ở công viên có ai đem nước ra công viên tưới cây không? Nè. Con phải tăng thêm kiến thức xã hội của mình nha, con biết rất là ít nha. Ví dụ như cái chơi đàn này con cũng không biết nè, được chưa? Cái kiến thức tiếng Việt của con cũng chưa có đủ nhiều để con có thể biết được hết tiếng Việt luôn á nha. Rồi câu số 5. How does Alex come to school? How? A. I go to school. Đi đến trường bằng cái gì? Đi đến trường bằng cái gì? Dad dẫn walking. Walking. Được chưa? Đọc lại cô walking. Walking. Chính On xác the đi. bus. On the bus. C. In the car. In the Giỏi. car. In the car. In the car. Yes, again. Bây giờ mình nghe câu 4 và câu 5 nha. Tập trung vào nè. Where is Mum? I can't find Mom. Is she in the garden? No. She isn't in the kitchen. I know. She's sleeping in the bedroom, Dad. Oh, yeah. P. Very good. Number 5. How does Alex come to school? Do you come to school on the bus, Alex? No, I don't. Do you walk here then? No. My dad drives me here in our car. Đáp án Four. chính C. xác. C. Giỏi quá, bữa nay nghe tốt quá ta. Bây giờ nha, cô nói nha, việc của con về nhà là phải làm gì con biết không? Viết từ vựng. Mình phải tăng lên vốn từ vựng, được chưa? Mình phải tăng vốn từ vựng của mình lên. Con thiếu rất là nhiều luôn, được chưa? Thì hôm nay con sẽ gửi cho con, thường thì mình sẽ học theo chủ đề, được chưa? Hôm nay mình sẽ học chủ đề transport đúng không? Thì con phải thuộc được tất cả những cái từ vựng liên quan. Thì lát nữa cô sẽ gửi cho con cái game và cô sẽ gửi cho con danh sách những từ vựng mà con cần phải học, viết ở nhà. Xong hôm sau cô sẽ kiểm tra nha. Yeah. Ok, mình học thì mình phải nắm chắc được những cái điều mình đã học. Con còn nhớ nữa nè, là mình học ở trên trường nữa đúng không? Là mình cũng phải luyện nha, chứ đừng để đến cuối bài thi rồi mình mới luyện, như hôm bữa là mình học rất là vất vả, đúng không? Hôm bữa học có vất vả không? Yeah. Rồi, ok, bây giờ con có thể chơi rồi. Bye bye. Bye bye cô. Thank you so much.